kìa. Trời ơi, người ta chui vào dưới hầm này nó có xảy ra có thể tai nạn bất cứ lúc nào nếu mà mình sai sót một cái gì đấy các bạn ạ. Đấy, ong ánh đây này. Đấy thì cũng có thể là trong này có kim cương cũng lên các bạn ạ. Ôi như đây đá quý này. Xin chào tất cả các bạn từ Sri Lanka. Thì hôm nay đến một cái vùng đất này đây mình phát hiện ra một cái điều là rất là thú vị và mình cũng chưa giờ mình trải nghiệm. Thì mình đang đứng đây là ở Satnapura. Cái tên này trong tiếng Phạn là vùng đất của đá quý và kim cương. Đấy thì cái tên là các bạn biết rồi đúng không? Thì hôm nay thì mình sẽ đến một cái nơi người ta khai thác kim cương và đá sapphire xanh ở đây. Thì cho các bạn cùng xem rằng là cái cách mà người ta khai thác mỏ đá quý ở Sri Lanka như thế nào nhá. Thì cái vùng đất này là cực kỳ là nhiều đá quý luôn các bạn ạ. Những cái đá quý mà ở cái nhẫn của nữ hoàng Anh Elizabeth thì là cũng là xuất phát từ chính vùng đất này này. Mình đang rất háo hức cho một cái hành trình hôm nay. Thì không để các bạn chờ lâu nữa, giờ chúng ta đi đến mỏ khai thác ở Sri Lanka thôi. Đây mình đang tới cái chỗ mà người ta đang khai thác đá quý đây các bạn. Để mà đi vào chỗ này thì mình cũng phải là nhờ một chú ở đây, người bản địa ở đây là đi theo dẫn đường mình. Và cũng như là để có thể là tiện là trao đổi là liên lạc là xin phép để mình đi vào mình tham quan và khám phá được. Đấy, chứ đùng một cái là không biết ở đâu mà đến thì người ta cũng không cho đâu các bạn. Thì chỗ này là cái chỗ mà kiểu công việc của người ta ấy. Thì cũng có thể là trong này người ta khai thác được đá quý, may người lạ đến cái người ta thó mất một cái viên, ví dụ viên sapphire người ta tìm được, hay là cái viên kim cương người ta tìm được thôi là cũng cả vấn đề đấy. Một viên có khi hàng trăm triệu cho đến hàng tỷ đồng đấy các bạn. Và cái vùng đất này ở đây là chính là gọi là về đá sapphire xanh nha các bạn nhé. Thì các bạn biết là cái giá trị của cái đá này thì nó hơn vàng, và nếu một viên đá nào mà sapphire mà thuần khiết ấy, thì giá trị nó còn ngang bằng cả kim cương đấy các bạn. Đấy, nên là các bạn biết là chỗ này nó giá trị như thế nào. This is paddy, you know, paddy. Yeah, paddy. You get the rice from here. Lúa ở đây là cũng vào cái mùa này nhìn khá là giống Việt Nam đúng không các bạn? Đấy, thì mình đến cái chỗ này là cũng rời khỏi trong thị trấn là tầm khoảng 10 cây, 5 đến 10 cây là tới rồi các bạn. Xung quanh đây, cái đất ở đây là rất nhiều đá quý. Ở đâu nói chung là ở cái đất Satnapura này đâu cũng có các bạn ạ. Mà để một cái người mà được phép ở đây thì khai thác ấy, thì người ta là phải xin phép ở chính phủ, chính phủ duyệt thì người ta mới bắt đầu là cung cấp cái giấy phép cho cái người chủ ở đây người ta khai thác. Nên là khi mà đã có giấy phép rồi thì những cái người chủ ở đây người ta rất cật lực để người ta đào bới đất tìm kiếm cái đá sapphire hay là kim cương để có thể bù lại cái tiền mà mình gửi phí lại cho chính phủ ở đây. So uncle, so the owner here need to permission for taking gem and sapphire. How much for give the government? They give. There's a government share involved about say 15% like. Before that we have to get a permit, the permit from the government. Yes. Know? Yeah. How much for permit? They charge say about 20,000. One day. Not one day, for the week. For the week. Yeah, for 1 year like, you know. 20,000. Yeah. And 15%. 15% if you got a gem. 15% nếu mà cái người chủ đây là khai thác được đá quý ở đây phải chia lại cho chính phủ là 15%. Và mất thêm tầm khoảng 20.000, có tầm khoảng 2-3 triệu cho tầm khoảng 1 tuần cho đến 1 tháng. Tùy vào cái nơi mà kiểu như là nơi nào mà nhiều đá quý mà chính phủ người ta bảo là nơi này nhiều đá quý thì người ta phải gửi hàng tuần. Còn đâu nơi nào mà kiểu như xa một chút mà ít có đá quý trong phạm vi người ta thì cũng có thể là 1 tháng người ta mới phải đưa cho chính phủ là tầm 20.000 các bạn. 20.000 thì tầm khoảng hơn triệu, 2 triệu thôi, thì cũng rất rẻ thôi. Bây giờ mình đang đến cái chỗ mà người ta bắt đầu khai thác đây các bạn. Đấy thì các bạn nghe ở đây là hello. How are you? Hello. Đây các bạn thấy là đây nơi này là cái nơi mà bắt đầu người ta là khai thác đây các bạn. Thì đầu tiên đây người ta phải có gỗ để có thể là đây gỗ người ta cắt ra để đây các bạn nhìn này.
Đây là cái chỗ mà người ta bắt đầu người ta đào vào cái hố này. Khi mà đào hố rồi thì người ta phải chèn gỗ vào xung quanh ở đây. Đấy, để cho tránh trường hợp là sập hầm ấy các bạn. Đây các bạn thấy anh này. Anh này vừa anh lấy một cái đất ở trong cái khu vực khai thác ở đấy. Xong là anh ấy bỏ những cái đất ở đây, anh để ra đây để tí bắt đầu là sàng lọc với các bạn. Thì trong đất này là có khả năng là rất nhiều kim cương hay đá quý ở đây này, người ta để sẵn ở đây. Đấy, để đây một lát nữa thì chắc là sẽ làm sau. Hello. Now if you reach, you can go down and take some videos. Yeah. The lights are there, bulbs are there, oxygen supply is there now. Putting into a pit, you know. Every day there is not ocean. The owner has to come. Everybody, shareholders, the person who is spending this money has to come. Then in front of them they will start ocean games, you know. Once in a week, once in 2 weeks time they will be washing. 2 weeks. Người ta để đây 1 tuần, khi mà đầy người ta bắt đầu là lọc đá để tìm đá quý đấy các bạn, chứ không phải là ngày nào cũng lọc. Đấy, khi mà đào đất lên thì người ta cũng lấy cái lá này này các bạn, kiểu lá cây dại đây để người ta mà chèn gỗ vào, chèn các thứ kiểu nhét vào để chống cho sạt lở đấy các bạn. Và trong lúc cái đào này thì đây cũng có một cái hệ thống mà bơm nước từ dưới hầm lên. Thì mình nghĩ là bên dưới là sẽ có rất nhiều nước ấy, nên là người ta mới bơm kiểu này. Nếu mà không bơm thì nước sẽ ngập dưới hầm thì sẽ rất nguy hiểm. Ok, thì bây giờ mình sẽ xin phép mọi người là đi xuống tận dưới hầm để xem là cái công việc của mọi người dưới đấy làm như thế nào nha các bạn nhé. Các bạn cùng với mình đi xuống dưới nào. Ở đây các bạn thấy đây là một cái chỗ để liên lạc với cả những người bên dưới này. Đấy thì có thể liên lạc độ sâu tối đa là tầm khoảng 30 cho đến 35 mét các bạn ạ. Sound waves direct. Đấy, cái ống này liên lạc xuống dưới đây mọi người này. Hiện tại là mình cũng khá là hồi hộp. Để... How many people they sleep in there? Only 2 people, night watcher. So 2 people stay at night to check. Watching. And normally daily how many people working here? About 10 people. 10 people. And they're working from early morning until morning by 8 o'clock. And until what time? Until 4 o'clock. Làm từ 7 giờ đến 4 giờ chiều. And they have a break time also. So they cooking and eating everything here. Yeah, that's the restroom. Have tea, have eat something, all that. Okay, we go down. Yeah. This way. Can you show me? Now that's how we go. Ok. Đi xuống là cũng khá nguy hiểm các bạn ạ. Ui ổ, sâu nhỉ. Ok. You have to hold it tightly, right? Yeah. Very carefully because the feet are a little longer there. Yes. Okay. Cái quãng đường sâu các bạn ạ, rất sâu đấy, xuống là rất nguy hiểm ấy. Just you and me only. Yeah, okay. Then nothing to worry. Đây các bạn thấy cái đường đi xuống thôi là cũng rất nguy hiểm các bạn ạ. That's right. Yeah. Very good. Ok. Đường xuống dưới là phải tầm chục mét. Nếu mà bám không chặt là đấy, ngay cái đường đi xuống thôi là cũng đã nguy hiểm rồi. Mình đang rất hồi hộp các bạn ạ. Thì bây giờ mình xuống nhá, hẹn các bạn một lát nữa nhá. One minute. Ok. Trời ơi. Mình đang đi xuống dưới đấy các bạn. Giờ đây mình đã đi xuống dưới hầm rồi các bạn. Ui, cái quãng đường mà đi xuống thôi là cũng thấy khá là nguy hiểm các bạn ạ. Tại vì đường xuống này cái nó trơn trượt đấy. Khi xuống đây cái thì mình thấy là bắt đầu kiểu không khí nó ít dần đấy. Kiểu hơi khó thở một tí. Hello. Đây có anh trai đây là cùng làm ở trong dưới hầm này các bạn. Một công việc rất khó khăn. Đây các bạn thấy này. Đấy, bây giờ mình sẽ... Đây có một cái chỗ này, đây là cái chỗ mà người ta đang khai thác kiểu như là cầm đất người ta đi vào này. Đất kiểu người ta khai thác được ấy, xong người ta bắt đầu người ta cho vào bao để có thể là tí mang lên trên để có thể lọc đi làm cái đồ mà tìm kiếm đá quý ở đây. Anh đang liên lạc với bên trên đấy các bạn.
Đấy, các bạn thấy là ai vào trong này kiểu cũng toát hết mồ hôi, người ướt đầm đìa này. Can I come inside? Yeah. Đây các bạn thấy là khi mà người ta đào sâu xuống hơn chục mét thì người ta phải làm gỗ này. Và đây là những cái lá vừa nãy đây người ta phải chèn vào để chống sạt lở đất đây. Đấy, rào viết các thứ và cẩn thận các bạn ạ. Một công việc rất nguy hiểm ở đây này. How long you working in here? How long? 2 years. 2 years. Đây, cùng vào xem là anh này anh đào đất này. Đấy, trong này là những cái đất ở đây. Rất có thể có nhiều đá quý ở đây các bạn. Đây các bạn thấy là người ta cũng làm kiểu như người ta đánh đổi sức lao động như thế, nhưng mà tiền lương của người ta là cũng rất ít đấy. Và đa số ở đây người ở đây thì người ta thường làm là người ta cũng nhận theo cả ăn vào về phần trăm của đá quý ấy. Nên người ta kiểu chỗ này người ta nhiều đá quý, người ta phải đánh đổi công sức như vậy. Các bạn thấy làm một ngày là 9-10 tiếng ở trong cái hầm như thế này này. Không khí thì thiếu này, lúc nào cũng ẩm thấp này. Mình thử nhìn đây xem là có viên đá quý không. Nhưng mà thực ra giờ nhìn kiểu này là rất khó. Anh này đang muốn cho mình xem là kiểu như cái viên đá này rất có khả năng là trong có đá đấy. Ô đây đá này. Đúng rồi, đá này các bạn đây. Nhưng mà không biết là đá gì, nhưng mà đây là một cái đá có giá trị rồi, không phải là đá bình thường. Đấy. Hello. Ôi đây. Trèo xuống rung chân luôn. Trèo xuống luôn à? Trời, mình thấy nguy hiểm quá, định bảo thảo bên trên thôi, nhưng mà cuối cùng là cũng liều nhảy xuống này. Rung quá. Anh vừa cho xem cái đá đâu nhỉ? Can I see the stone? Này, anh cho xem cái đá này này. Đá này cũng có thể là có phần trăm là có đá quý ở đây này. Đấy. Công việc rất vất vả các bạn ạ. Đấy, đào đất ra các bạn thấy là đào từ phần trên xuống nhá. Cái hầm nó không cao quá 1m2 đâu, tầm khoảng mét 2 đổ xuống thôi. Đấy, khi mà đào xong thì phải chèn gỗ vào này, xong rồi nhét lá cây vào luôn này. Ở đây có mấy cái đường ống để mà khí đúng không? Không khí nó xuống. It's AC. Ok. Xem cái AC cũng có. Ở trong phòng thì cũng có một cái ống mà để dẫn khí vào, không là ngạt thở các bạn. Đây. Dẫn từ bên trên xuống này. Bây giờ đây mình sẽ thử đào cái trải nghiệm là đây, đào cái này này các bạn. Đào cái công việc ở đây, xem đào đất của các anh như thế nào này. Và mình thấy là ở đây là đất ở đây là khá là xốp, nó không có cứng gì đâu các bạn. Đấy. Đây, cho các bạn vào đây nhìn cái đất ở đây này. Các bạn để thấy là đất ở đây nhá. Nó có một cái điều đặc biệt là không biết là trên video thì các bạn thấy không, nhưng mà ở chỗ này nó có kiểu óng ánh này. Đấy, óng ánh đây này. Đấy, thì cũng có thể là trong này có kim cương lên các bạn ạ. Vậy thì sau khi mà đào thế thì đây, giúp anh bê vào đây. Ok. Nếu mà không có cái ống thở trên phía trên này là mình thấy là tầm khoảng 3 phút là mình thấy khó thở rồi. Kiểu cái mùi bùn, mùi các thứ cả. Rất nhiều khí độc ở đây các bạn. Công việc đánh đổi rất nhiều sức khỏe ở đây. Không có cái ống oxy này ở đây thì các anh không thể nào làm việc được đây nữa các bạn. Bớt thì óng ánh nữa nhỉ.
kiểu như có những kim loại ấy, khoáng chất kim loại ở đây. Đấy. Mà toàn nước không ơi. Ngày hôm qua là trời mưa. Nhấc đất lên cho các mấy ông mà làm chuyên về khoáng sản cái nhìn phát là biết liền. Đấy. Đây, đặc trưng đất đây là nhiều đá quý nha các bạn nhé. Không có đi gì. Đá. Thay phiên nhau để nghỉ ngơi các bạn. Mình cũng cảm nhận đúng là một cái công việc cực kỳ là khó khăn và nguy hiểm các bạn. Những người ở đây làm đây là những người mà mình thấy là cực kỳ dũng cảm luôn đấy. Người ta chui vào dưới hầm này nó có xảy ra có thể tai nạn bất cứ lúc nào nếu mà mình sai sót một cái gì đấy các bạn ạ. Và đây các bạn thấy là nước đây người ta cũng kiểu nước từ trên nó cũng chảy xuống này. Đấy, điều đấy nên là lúc nào cũng phải có máy bơm để có thể bơm lên đấy các bạn. Nhưng mà đây cũng là một cái trải nghiệm mà tuyệt vời đối với mình. Cả đời mình chưa giờ mình chui vào cái hầm nào và khai thác kim cương đá quý kiểu này bao giờ cả. Đấy, mồ hôi của mình bây giờ bắt đầu là chảy ra rồi các bạn. Mình đã thấy gọi là rất nóng và kiểu khó thở ấy. Đây là một cái gian khác. Gian này là this is finished right? Video. Oh, finish. Rồi. Đây cái chỗ này là cái gian này là xong xuôi rồi các bạn. Khi mà xong xuôi vào người ta sẽ dần người ta để người ta lấp lại ấy. Lấp lại không để lỗ hổng nữa. Thì chỗ này đã khai thác xong rồi này. Đấy, bên này là cũng đã khai thác xong. Ok, balanda, betul lah. Ok. Tối quá. Và trong này cũng kiểu cái mùi đất nó cũng sặc lên các bạn ạ. Nó không phải là dễ chịu gì đâu. Đấy, bây giờ anh này anh cho gỗ vào này, anh ấy chèn vừa gỗ vừa đất vào. Nếu mà chèn đất không thì nó sẽ kiểu như nó bị sạt lở, nó bị lún đấy các bạn. Em phải chèn đất, chèn gỗ vào, chèn đá vào nữa, lá cây nữa. Rất khó khăn. Brother, I want asking that how many hours are you working here? 8 o'clock or 5 o'clock. Oh, yes. So how many money you can take for one day? Money. Money. 2,000. No percent gem, right? Only 2,000. So did you see like to blue sapphire here? Blue sapphire, yes. Gem, diamond have? Yes. Up. Ý anh nói là chỗ này là rất nhiều kiểu kim cương này và blue sapphire này, có rất nhiều đây các bạn. Những cái viên ngọc rất giá trị ở đây. Và anh này thì anh ấy làm kiểu không ăn phần trăm theo đá. Anh ấy làm coi như là trả công luôn, cũng là 2.000 một ngày, là tầm 150 một ngày. Làm công việc là từ 8-9 tiếng, 9 tiếng các bạn ạ. So you eating upstairs hả? Yes, up. Là xuống là làm việc cái này thôi. Không, vừa anh nói là anh bảo cũng có lên trên kia ăn, nhưng mà ý là tầm khoảng lên trên đấy tầm khoảng ăn tầm khoảng nửa tiếng cho đến 1 tiếng thôi. Xong rồi trưa ăn xong là các anh lại xuống đây. Ok. Hot à? Hard job. Very hard job. Đấy các bạn thấy không? Mình đã từng làm những công việc tay chân như là nặng nề như ở Việt Nam trước kia mà mình học đại học ấy. Mà năm đầu mình thi trượt ấy, thế năm thứ hai mình kiểu mình muốn phụ tiền kiếm thêm để đi học rồi mua xe để đi ấy. Thì mình cũng làm công việc là xách vữa, trong Nam gọi là phụ hồ ấy các bạn. Thì gần chục năm trước như thế thì mình cũng kiếm được một ngày là 130. 130 là chục năm trước giá trị tiền đấy. Mà mình đi phụ hồ công việc đấy mình đã cảm tưởng là rất nặng nề và khó nhọc rồi. Nhưng mà khi mà đã đến đây này, các bạn thấy là các anh này làm đây 8-9 tiếng ở dưới hầm này mà nó nguy hiểm, không những mệt nha các bạn nhá. Nó còn nguy hiểm đến cả tính mạng kiểu như là bất kỳ lúc nào ấy. Mà chỉ được 150 một ngày thôi. Đấy nên là các bạn hãy trân quý những cái cuộc sống của hiện tại của các bạn. Ngoài đời này còn rất nhiều người mà làm công việc tay chân và vất vả nữa.
This for here hả? Yes, yes. Bơm nước liên tục nhưng mà nước vẫn trong này cũng khá nhiều các bạn. How long you make this hole already? How many months? 30 years. 30 years. 3 years. 3 years. 3 years for this hole. Yes. Cái hầm này đào là được 3 năm rồi. 3 years. Yes. At one hole. How many hole? 1, 2. 3 hole. 3 years only. 3 years. Đây cái hầm này kiểu cứ khai thác xong xong lại kiểu chỗ nào khai thác xong rồi lại lấp vào các bạn. Hầm này là làm được 3 năm rồi. Các bạn thấy mồ hôi mình chảy ra chưa? Rất ở đây là một anh ở đây sẽ bảo toàn cái việc mà đưa đồ lên. Thôi bây giờ là mình thấy là khá khó thở rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ đi lên lại trên phía trên thôi, để chỗ mà cho các anh làm việc ở đây. Thảo đang trèo lên trước các bạn. Có một anh phải đi quen đây, anh phải đi sau để anh em trường hợp mà không may chân trượt hay không biết chỗ nào mà để chân thì anh em chỉ dẫn. Rất cao. Trời ơi. Chỉ muốn là tìm ra sự may mắn là tìm ra được cái hỏi xem mọi người làm đây lâu năm như vậy rồi nhưng mà cái viên đá quý nào mọi người tìm giá trị nhất là mọi người tìm được là món gì? Uncle, could you asking all of them when they're working like this, the most bigger stone, the most valuable the stone they have a see. What is? Awal pihak pada kalau bukan dahana lokuma gala naik kamu. Betul itu nanti. Karat mana? 50 carats blue sapphire. 50 carat. Yeah. 50. Yeah. 50 or 50. 50. 50 carat viên đá blue sapphire. Là nhìn thấy đồng đời. Cái cổ đi pan haki terus. And you? The How about you? most expensive stone you have seen. Earlier it was not that expensive. Now very expensive. Earlier 40 lakhs. Now 500 million. Chú đây làm việc đây 30 năm này, anh này ở đây 15 năm này, chú này đây làm 10 năm này. Đấy thì các bạn thấy là người ta làm việc đây là những cái viên đá mà to nhất người ta tìm được ở đây ấy, là viên 50 carat blue sapphire. Mình cho các bạn vào xem bên trong này cái chỗ mà gian mọi người sinh hoạt này. Đấy. Là một cái lán nhỏ nhỏ ở đây các bạn. Đấy, tối mọi người có người nào trông ở đây sẽ ngủ ở đây này. Và chỗ này là một cái gian nấu ăn ở đây. Thì chú đang nấu ăn ở đây thì cũng thay phiên nhau người là phải có một người nấu ăn. Thì sau khi mà đến trưa xong thì mọi người tập trung lên này ăn 1-2 tiếng rồi là mọi người lại xuống để làm việc tiếp. Đây là một cái chỗ nữa mà gần, đây là bãi khai thác mở đây các bạn. Thì mọi người cũng làm khai thác, đây ở đây cũng có cái chòi đây này. Thì mọi người là cũng xuống suối, xuống sông để múc cát lên để có thể là sàng lọc ở đây. Nhưng mà chú bảo hiện nay là hôm nay là mấy hôm nay nước kiểu mưa ấy thì là ít người khai thác hơn. Đây các bạn thấy là những cái chỗ người ta để đồ nghề đây này. Đằng xa kia là cũng có mấy người đang khai thác ở đây. Hello. Đây có mọi người đang khai thác ở đây các bạn. How are you? Thank you. Ở đằng xa kia có mấy người đang đào kiểu sàng cá, đang đãi cát đãi đá ở dưới để tìm đá quý đấy các bạn. Đấy, anh đang cho mình xem cách anh ấy mà sàng lọc cái gọi là cái đất mà khai thác ở đây các bạn. Thì nói chung là từ suối vừa nãy là 2 đội khác đấy các bạn, không phải đội trong này đâu. Thì đây là đội khác.
Thì mình hỏi là thử lấy cái đá này mà đổ vào trong này để sàng được không, thì anh ấy nói là không được, khi mà ông chủ mà không có đây thì mình không thể nào được phép làm như vậy. Tại vì trong cái đất ở lấy từ dưới này thì cái phần trăm mà lấy được đá quý là sẽ cao hơn. Đấy, nhưng mà đấy, còn đâu nữa. Đấy. Ôi, như đây đá quý này, đá quý này, đá quý này. Đấy, các bạn thấy đá tuy ở bên trên này thôi nhưng mà cũng rất nhiều những cái loại màu sắc khác nhau ấy. Nhìn chưa? Không nói gì đến cái phần mà ở dưới nhá. Thấy chưa? Có những người làm nghề người ta mới biết đá hơn. Đúng rồi. Kiểu như nhiều cái viên đá quý là nó cũng bọc kiểu như bên trong này mà mình không biết được ấy. Mình phải cắt ra ấy. Thì đi xong thì cũng gửi cho các anh ấy một chút tiền gọi là đi mua uống nước để uống các bạn ạ. Đấy, công việc quá vất vả. Thì bây giờ đây mình sẽ dẫn các bạn đi tiếp ra một cái chợ đá quý mà sau khi mà người ta khai thác được những cái vùng ở đây này thì người ta sẽ đem ra chợ để bán nhá. Đấy, ok. Cùng ra xem là có mặt hàng gì quý hiếm ở đấy không. Đấy, chỗ này thì có một cái chỗ mà làm cắt đá quý với cả bán đá quý. Đây là giờ mình sẽ đi vào tham quan nha các bạn nhá. Đấy. Để cho các bạn nhìn rõ qua thì đây những cái đá quý thường có đây là hồng ngọc này, kim cương này, đá sapphire xanh này các bạn. Đây các bạn nhìn đá sapphire xanh đẹp không? Which one is the expensive here? This one? Expensive, most expensive here, right? This one blue sapphire. Blue sapphire. Blue sapphire. Sapphire. Light color. Đây các bạn, đá blue sapphire này, nhưng mà viên này rất nhỏ. How much for this one? Two no. Only one. 10,000. 10,000. Pound shape. Ok. Cái này là 10.000. 800.000. Nếu mà cái này mà lấy lên máy bay thì phải có bill các bạn, thì lên máy bay thì kiểu như là sẽ không gặp vấn đề gì, và tại vì nó nhỏ. 15.000. Ring ok đó. Cho vào nhẫn thì đẹp đúng không? 15.000 là tầm hơn triệu thôi, khá rẻ thôi. Cái chú đang mài đá này các bạn. Stone ha. Yeah. Thế sau khi mà lấy được đá ở ngoài chỗ công xưởng thì mọi người sẽ về chế tác và mài rũa kiểu này đây. Chú soi xong mà chú phải cầm cái đèn kiểu soi cái cạnh màu sắc thế nào, màu tím tím này các bạn. Sapphire. 1.1,03 carat này thì bên này là 150.000, bên này là tầm 13-14 triệu. Bây giờ mình sẽ mua cái deck, cái vòng kiểu vòng hổ phách này các bạn. Thì ở đây ở đá đây thì vào này thì cũng có 7535 là gần 400.000 thôi, nó cũng khá rẻ thôi các bạn, nhưng mà đá nhìn nó khá là đẹp mà mình thích đi đeo kiểu vòng kiểu này này. Đẹp ấy, beautiful đó. Nhìn nó long lanh các bạn. Tại vì nó cắt nhiều mà. Đấy các bạn thấy là mọi người đi làm ở trong cái bãi cát đấy, người ta phải rất tinh mắt người ta mới tìm được những cái viên đá kiểu này ấy. Tại vì khi mà vào trong đấy thì nó là những cái viên đá nó vẫn còn thô ấy, thì bên ngoài nó vẫn còn màu sắc của cái đá bình thường, ai mà không quen là không thể nào có khi thấy kim cương, có khi vứt đi đùa đâu. Đấy, thô sơ các bạn thành phẩm này. Đây lọc lấy từ những cái tảng đá đấy mà lọc tìm được cái này, đúng là quả một kỳ công các bạn. Big one này. Rất nhiều màu khác nhau. Bây giờ đây mình đã đến một cái chợ mà chính để bán đá quý đấy các bạn. Thì sau khi mà những cái người mà công nhân người ta khai thác mà người ta tìm được đá quý thì người ta sẽ vào cái chỗ này để người ta bán. Cái chỗ này thì mình thấy là chưa đến đây nhưng mà có rất nhiều những cái người kiểu như là cò mồi hay cái gì các bạn, hoặc là những một cò mồi, hai là chào đón khách các thứ để người ta thấy mình, người ta cũng biết là không may là một cái vị khách nào đến có thể là mua ấy. Nhưng mà cái chú mà đi cạnh mình thì chú bảo mình là nên cẩn thận với chỗ này, tại vì người ta chỗ này lừa lọc là khá nhiều.
Thứ nhất là người ta là đưa đá giả này, thứ hai là giấy tờ người ta cũng kiểu như là không có được thật đấy. Thế chú bảo nên nếu mà mua ở đây thì nên cẩn thận và chú ý. Để cho các bạn xem toàn cảnh này. Đấy, thì những cái người đi lại ở đây là cũng có thể là những cái vị mua ở đây. Hello. Mang túi cho con đi bán đồ. Ok, thank you. Đấy, đúng là những cái người cầm cái túi đi trong này là người ta đến khách đến đây thì người ta sẽ chào hàng mình các bạn. Just slowly, okay? Slowly, yeah, one by one. One by one, we check first. Đấy, các bạn thấy chưa? Khi mà có một vị khách đến thì những cái người đến đây sẽ chào hàng và những cái viên đá ở đây. Viên này khá to này. Viên này Hurt là trái tim đúng không? Nhưng mà kiểu là viên đá ấy xong cắt ra thì mới xếp. Hỏi giá xem mà. About this one how much? The blue sapphire. Blue sapphire how much for carat? Total you. Is it by carat or by? Total lah. Ye the carat? Total lah. 350. Yeah. For the rupees. Oh, okay. But I asked him how many carat. 2.17. Đây là 2.17 carat. 2.17 carat nhưng mà Check nha. Đây check carat này vào. nhưng mà check carat không hiểu là Thì có thử xem có giống ở trên này không? Thử check xem nào. Đây đây. 2.17 ở đây vẫn 2.20. Trên này 2.20 này. Là cân này cũng là cân lậu. Đúng không? Đây là 2.20. Tất cả đây người ta đều bọc vào cái. This how much for carat? Một viên này là gần 30 triệu các bạn. Bạn thấy là những vị khách ở đây người ta khai thác được rất nhiều đá đấy. Nên là ví dụ người ta chưa xuất được sang nước ngoài thì những cái khách lẻ ở đây thì đến thì người ta sẽ chào đón rất nhiệt tình ở đây. Bị vẽ cái đường cắt ở trong không? Thấy cái đường cắt ở trong không? Không thấy. Mắt bị lé, nhìn xa mắt cận không nhìn thấy được. Nhưng mà nói chung là đấy các bạn này thấy đấy, một cái công việc ở đây là rất vất vả và nói chung khó khăn đấy, nhưng mà cái giá trị ở cái chỗ này những cái viên ngọc ở đây, viên đá quý đây nó rất cao nên là mọi người có thi nhau người ta đi làm như vậy. Cái đất đây cũng rất nhiều đá quý nữa. Đấy, chào hàng rất kênh này. Ai cũng có luôn nhá, đá sapphire, ai cũng có đá sapphire xanh nhé các bạn nhá. Toàn đá quý cả. Đây, anh có viên đá đỏ rất to luôn này các bạn. Đây, rất nhiều đá đẹp này. Biết mình không biết đá, còn đưa đá nứt ở trong. Đưa đá nứt ở trong để lấy giá. Trời, bao nhiêu người ta thấy khách coi, vị khách tiềm năng này. Cái viên màu đỏ lúc nãy đòi 100.000, đưa 35.000 bán kìa. Bán luôn à? Photo check, no problem, photo. Very nice color. Qua tập hôm nay thì mình cũng cho các bạn xem cái nơi mà đá quý, khai thác đá quý lớn nhất ở Sri Lanka này và có rất nhiều những cái viên đá giá trị được tìm thấy ở đây. Như là nữ hoàng Anh thì cũng lấy cái gọi là lấy cái đá xanh ở đây, sapphire xanh ở đây về làm nhẫn ấy. Thì đó, thì tập hôm nay thì mình cũng xin phép kết thúc ở đây. Thì các bạn đừng quên ấn đăng ký kênh để đón chờ những trải nghiệm mới nhất của mình trên hành trình này nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở tập sau.